Thằng này nó quá trời luôn, mất dạy thiệt chứ ha. Mày đâu có tu thiệt đâu, chừng nào mày tu thiệt giống cái ngài Minh Tệ mày nói tao không phản biện. Nó tưởng rằng là, nó nghĩ rằng là bên nước ngoài á, không có ai tôn trọng ngài Minh Tệ với là ngài Minh Đạo, con hiểu không? Nhưng mà con biết lúc mà ngài Minh Đạo bị phạt đó là quay như là ai cũng khóc hết á, ai cũng thương tiếc hết. Rồi lúc mà ngài Minh Tệ lên đó, trời ơi, bên này ai cũng hâm mộ ngài Minh Tệ. Con thấy qua bên nước Trung Quốc cũng có hâm mộ nữa. Xin chào cô chú anh chị và các bạn. Chào cô chú anh chị và các bạn đến với kênh Tại Sao và Vì Sao. Chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hôm nay con có một cái đoạn ghi âm của một Phật tử yêu mến ngài Minh Tuệ gửi đến thầy Thích Huệ Thuận. Vì thầy Thích Huệ Thuận nói những cái lời không tốt đẹp về ngài Minh Tuệ và thầy Minh Đạo. Và con muốn chia sẻ cái đoạn ghi âm này đến cô chú anh chị và các bạn cùng xem với con nhé. Cái thằng mà Huệ Thuận á con, ở đâu bên Việt Nam nó mới qua đó, mà con thấy nó lên nó sỉ nhục ngài Minh Đạo, ngài Minh Tuệ với Minh Đạo. với là ngài Minh Đạo. Trời ơi, con thấy nó nói chuyện mất dạy chưa. Phật đầu đà là Phật đầu đường. Trời ơi, con thấy thằng Huệ Thuận này nó nói chuyện mất dạy chưa. Nó từ Việt Nam nó mới qua bên Mỹ này mà không biết nó ở cái tiểu bang nào mà không biết nha. Nhưng mà con thấy nó nói chuyện mất dạy không? Đạo với nhau nó không tôn trọng. Nó đã không tôn trọng đạo với nhau, còn lên nó sỉ nhục ngài Minh Tệ, sỉ nhục ngài Minh Đạo. Đạo đầu đa là thành là đạo đầu đường. Trời, con thấy nó ăn nói mất dạy dễ sợ chưa. Vậy là thằng này nó không phải là đi tu đâu, thằng này nó tu về tiền. Thực sự mà nói luôn á, mày tu về tiền đó Minh Thuận. Trời ơi, mày lên mày quỷ bán cái Phật tới như vậy luôn sao? Bởi vậy tao nói mà, một cái lũ sầm tăng á, tụi mày ăn nói rất là mất dạy thiệt luôn. Mày sỉ nhục ngài Minh Tệ, bây giờ mày qua mày sỉ nhục ngài Minh Đạo luôn. Người ta có làm cái gì sai đâu Minh Thuận, người ta không có làm gì sai hết á, mà mày lên mày chửi người ta như vậy, mày lên mày quỷ cái đạo như vậy đó, mày chửi đạo luôn á. Thiệt sự nói, mày lên mày chửi đạo luôn. Vậy chứ ngài Minh Tệ với ngài Minh Đạo có động gì tới mày đâu, mà có đâu có kêu tên của mày ra đâu, đúng không? Mà ngài Minh Tuệ với ngài Minh Đạo á, bước ra cái tu của cái đám sầm tăng của tụi mày đó là cái đám sầm quần không à. Vậy sao mà người ta cũng không có động một đồng bạc nào của mày hết, cũng không có bao giờ làm một cái điều gì sai trái, cũng không có bao giờ để tâm tới, cũng không bao giờ mà nói một câu nào về cái đám sầm tăng của mày đó ha Ninh Thuận ha. Mày từ Việt Nam mày mới qua thôi, mà mày mới qua Mỹ thôi, mà mày qua một cái tiểu bang nào tao cũng không biết luôn. Tao chỉ đang ngủ 5 giờ sáng thức dậy nghe, mở cái tivi lên cái nghe một câu mày nói, trời, tao thấy mày quá là mất dạy rồi. Quá là mất dạy. Mày biết tại sao mà ngài Minh Đạo ngày hôm nay phải quyết định là như vậy không? Tại vì ngồi trong chùa mà tu đó là chẳng qua tụi bay chỉ ngồi lợi dụng tiền của dân mà ăn thôi. Hả Minh Thuận? Chỉ ngồi ở tụi bay lợi dụng tiền để ăn thôi. Chứ tụi bay không phải, tụi bay không có chịu đi ra ngoài nắng, tụi bay cũng không chịu cúi đầu mà đi làm. Tụi bay chỉ chịu là ăn đồng tiền của dân thôi là tụi bay thấy thoải mái. Không có đâu, và không dễ đâu. Mà Thuận ơi, tao nói mày nghe nè Thuận, mày còn nhỏ, cái đầu óc của mày giống cái đầu óc khỉ vậy đó. Mày nên nhớ rằng ở bên Việt Nam á, còn ấy nha, ở Mỹ này đó, mày đã dẫm chân qua tới nước ngoài rồi đó, tao nói bảo đảm mày luôn. Ở bên Mỹ này người ta tôn trọng ngài Minh Tệ lắm, với ngài Minh Đạo lắm. Ngày hôm nay mày từ Việt Nam bay qua, mày sủa một câu rồi mày nói là ngài Minh Đạo phải trả lại bộ ý. Trời ơi, tao nói thật mày, hai ông này quyết định rất là thông minh luôn. Ngồi một chỗ trong chùa mà tu á, thì ăn tiền của dân thì không bao giờ đắc đạo hết, không bao giờ thành Phật hết. Thiệt á Minh Thuận, tao nói thật á, không bao giờ mà thành Phật được. Người ta quyết định rõ ràng sáng sủa, người ta đi ra. Ủa, ngài Minh Tệ với ngài Minh Đạo đâu có động gì tới mày đâu. Ngài Minh Đạo với ngài Minh Tệ cũng đâu có nói mày là coi như giả sư để ăn của người ta, lợi dụng dân để cắn của dân không. Trời ơi, mày lên mày nói một câu, tao nói thật mày, ở Mỹ này mà mày ở cái tiểu bang nào đó thì tao nghĩ tiểu bang đó cũng dính đó. Tại vì các tiểu bang đều tôn trọng ngài Minh Tuệ với ngài Minh Đạo lắm. Nhưng ngày nay mày lên mày xỉ nhục thì tao nghĩ cái mặt của mày, cái danh tiếng của mày càng tệ hơn là bên Việt Nam nữa. Mày tồi bại, mày dục giả của mày ơi, mày mất dạy thiệt cái chứ.
Mày lên mày chửi ngài Minh Đạo, ngài Minh Tuệ, giờ mày vô mày chửi ngài Minh Đạo, trả lại bộ ý. Đúng rồi, trả bộ ý đúng rồi, tại vì ngài thích đi ra khắc thực như vậy đó, ăn cực khổ như vậy đó để mà biết được thương dân ra sao, ăn cực khổ như vậy, ngủ cực khổ như vậy để mà biết dân ra sao, dân đi làm kiếm đồng tiền ra sao, rồi nằm trong máy lạnh mát quá hưởng thụ giống cái lũ xăm tăng tụi mày đó. Rồi khi đó bây giờ thấy ngài Minh Tuệ ở ngoài che nắng, đội trời đạp đất mà đi như vậy đó, nắng mưa rồi khổ sở đó, ngài Minh Đạo quyết định ngày hôm nay là đúng đó. Thằng bị Thuận xăm tăng, tao nói thật với mày á Thuận, cái nết của mày thật mất dạy nè. Mày lên mày sử dụng ngài Minh Tuệ, ngài Minh Đạo, bây giờ mày sử dụng nguyên cái đạo tu của mày, mày rất là mất dạy luôn. Mày từ Việt Nam mày bay qua chùa nào lãnh mày qua vậy? Chùa nào lãnh mày qua vậy Thuận? Tao hỏi mày chùa nào lãnh mày qua? Mày qua tiểu bang nào? Tao cần biết mày qua tiểu bang nào và cái chùa nào mày qua. Hai ngày này á, ngài Minh Tuệ, ngài Minh Đạo quyết định rất là hay và rất là đúng luôn. Tại vì cứ ngồi ở trong bóng mát vậy đó mà lợi ăn tiền của dân đó, rồi xong rồi cứ ngồi ở đó mà sai dân. Thấy không? Ai mà vô làm Phật tử là sai, con làm cái này cho thầy, con làm cái kia cho nọ, con làm cái nọ cho thầy. Thấy không? Rồi con có tiền cúng là cho thầy, cúng cho chùa không? Ồ, mày sai rồi Thuận ơi, mày sai rồi. Tao thì nói thật không bao giờ kêu mày bằng thầy thiệt á. Cái lũ sầm tăng tụi mày mà tu cái gì hả? Tụi mày tu cái gì hả? Bây giờ bên Việt Nam á bị tà le rồi, ăn không được nữa rồi, bây giờ mẹ mày tính qua Mỹ mày ăn sao? Mấy thằng mày mà tu cái gì hả? Cái đạo của tụi mày mà tụi mày còn đem ra mày bán á Thuận. Thiệt, tao kêu mày bằng thằng Thuận chứ tao không có kêu thầy vậy đó. Tại vì cái lũ cho sao sầm tăng tụi mày đó thì ta thích chân quan rồi thích giật quần, thích giật từ đó, ta đặt nó là thích giật quần đó, thấy không? Rồi cái thằng chính đức chính đồ gì đó, ta nói cái đó, đám tụi mày thật. Cái đạo của mày thôi mà mày cũng chưa có tôn trọng, là đừng có mà huống gì là ngài Minh Tuệ với ngài Minh Đạo. Mày quá là mất dạy luôn rồi. Trời ơi, tao giái cho mày về ngay cái tiểu bang của tao vào một cái chùa là bên chỗ tiểu bang của tao. Tao nói thật mày, tao lên tới trên luôn. Tao lên tới trên đó, tao đăng lên, tao quay mày, tao đăng lên cho người ta coi ha. Tao quay mày, tao like lên để cho người ta vô người ta coi là cái thằng mất dạy từ bên Việt Nam mới qua bên Mỹ này thôi, muốn xé áo quần của dân rồi. Thực sự tao chưa bao giờ thấy thằng thầy tu nào nó mất dạy giống cái thằng này. Mày ở bên Mỹ mắc mới gì mày chọn đó mày về Việt Nam mày động tới ngài Minh Tuệ với là ngài Minh Đạo hả? Mày ở bên Mỹ mà mắc mới gì, mày mới qua Mỹ mà mày chọn cái về bên Việt Nam mà chửi ngài Minh Tuệ với chửi ngài Minh Đạo. Mày tao nghĩ chắc không về Việt Nam được đâu. Mà nếu mày về Việt Nam mày chọn cái mọ về Việt Nam mà bỏ đi, là mày về Việt Nam mày biết Thuận. Thiệt, cái thằng Ninh Thuận này nó mất dạy thiệt chứ. Thằng này nó quá mất dạy luôn. Mày mất dạy tới một cách động trời luôn. Trời ơi, mà Thuận á, tao hỏi mày nè, cha mẹ mày con không? Cha mẹ mày con không Thuận? Tao nghĩ mà cha mẹ mày con mà mày lên mày cái kiểu đó đó, tao nghĩ cha mẹ mày buồn lắm á. Đẻ thằng con ra mất dạy đi lường gạt của người ta mà ăn. Thằng này nó quá trời luôn, mất dạy thiệt chứ ha. Mày đâu có tu thiệt đâu. Chừng nào mày tu thiệt giống cái ngài Minh Tuệ, mày nói tao không phản biện. Nó tưởng rằng là, nó nghĩ rằng là bên nước ngoài á, không có ai tôn trọng ngài Minh Tuệ với là ngài Minh Đạo, con hiểu không? Nhưng mà con biết lúc mà ngài Minh Đạo bị phạt đó là quay như là ai cũng khóc hết á, ai cũng thương tiếc hết. Rồi lúc mà ngài Minh Tuệ lên đó, trời ơi, bên này ai cũng hâm mộ ngài Minh Tuệ. Con thấy qua bên nước Trung Quốc cũng hâm mộ nữa. Các cô chú, anh chị và các bạn xem xong cái đoạn ghi âm của cô á, nghe xong cái đoạn ghi âm của cô á, thì mọi người thấy sao à? Chứ riêng con á thì con ủng hộ cô rất là nhiều. Vì bản chất á, các sư đi tu, các sư tu hành á, thì các sư không có nên lên tiếng chê bai hay là chỉ trích về một sư nào đó. Vì bản chất các sư chưa chắc là các tu đúng theo chánh pháp, theo lời dạy của Phật Thích Ca Mâu Ni. Các sư chưa biết á, là con đường của các sư đi á, nó có đúng chánh pháp hay không, các sư có giữ giới tốt như ngài Minh Tuệ hay không. Mà sư Hệ Thuận này nói á, sư lại lên tiếng chê bai ngài Minh Tuệ tu theo hành đầu đà là hành đầu đường. Khi sư mở miệng sư nói như vậy á, thì chứng tỏ sư không biết tu theo 13 hành đầu đà là tu như thế nào và gồm những cái hành nào. Trong khi đó sư Minh Tuệ giữ giới cực kỳ tốt luôn,
Mà đặc biệt các sư không có giữ giới tốt như ngài Minh Tuệ được. Tại sao ngài Minh Đạo lại yêu mến ngài Minh Tuệ và khâm phục ngài Minh Tuệ? Vì ngài Minh Đạo á cảm thấy ngài Minh Tuệ làm những cái điều mà tuyệt vời, làm những cái điều mà thầy Thích Minh Đạo á không làm được, hay là có rất là nhiều sư không làm được, nên sư Minh Đạo ngưỡng mộ ngài Minh Tuệ. Đó là điều bình thường. Các sư nào mà chê bai hay là nói không tốt về ngài Minh Tuệ là các sư đang sân si thôi, chứ bản chất các sư không có giữ giới tốt như ngài Minh Tuệ được. Cái giới mà không đụng đến tiền bạc á là thầy Minh Tuệ đang làm được, càng các sư làm được hay không? Nếu mà các sư không có tiền bạc, các sư sống được không? Các sư có dám bỏ cái tính ngạo mạn của mình á để cầm cái bình bát xin từng bữa ăn, xin từng miếng ăn của các người dân hay không? Các sư có làm được hay không? Nợ bao nhiêu không á là ngài Minh Tuệ đã hơn các sư rất là nhiều rồi. Nên thay vào đó á, các sư hãy ngưỡng mộ ngài Minh Tuệ chứ không phải là chê bai ngài Minh Tuệ. Khi các sư chê bai nói không tốt về ngài Minh Tuệ thì những Phật tử yêu mến ngài Minh Tuệ á, người ta rất là bức xúc và người ta rất là muốn lên tiếng để nói những cái điều mà người dân người ta muốn nói. Chứ nếu mà người dân người ta không nói thì các sư nghĩ là các sư sẽ đúng, và các sư sẽ nói miết, và các sư sẽ không bao giờ nhìn nhận lại là mình đang đi con đường đúng hay sai. Tại sao sư Minh Đạo nhìn thấy cái hình ảnh ngài Minh Tuệ và sư Minh Đạo yêu mến và kính nể như vậy, trong khi đó sư Minh Đạo đi tu cũng được mấy chục năm rồi, mà tại sao á thấy ngài Minh Tuệ tu hành trong 5-6 năm thôi mà lại kính nể như vậy? Chứng tỏ trước giờ con đường tu của sư Minh Đạo á, có thể là sư Minh Đạo cảm thấy không có an lạc, nên sư Minh Đạo quyết tâm trả y, trả áo, trả tất cả cho giáo hội Phật giáo Việt Nam và muốn tìm đến ngài Minh Tuệ để cùng tu tập. Các cô chú anh chị và các bạn thấy quyết định của sư Minh Đạo á, như thế nào ạ? Có ok không ạ? Có tuyệt vời không ạ? Nếu cô chú anh chị và các bạn á, thấy ok, thấy tuyệt vời thì để lại comment bên dưới để cho con biết với nhé. Vì con cũng ủng hộ cái quyết định của sư Minh Đạo. Con thấy cái quyết định đó quá tuyệt vời. Các cô chú anh chị và các bạn á, thấy quyết định của sư Minh Đạo á, tuyệt vời thì nhấn like cho mình một cái, ủng hộ mình bằng một nút đăng ký để con có cái động lực ra video mới hay hơn. Con chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hẹn gặp lại cô chú anh chị và các bạn ở video tiếp theo.